rồi là bắt đầu và xôi và bà bưng lên, bưng lên nè. Ôi, và quạt nè. Dạ. Bởi khách cô đóng mà bị quạt vậy á cô. Dạ. Trời ơi quạt. Chào buổi chiều tối mọi người nha, bây giờ cũng tầm khoảng 5 giờ thôi, 5 giờ chiều tại Sài Gòn. Mọi người thấy nó u ám đó, tại vì mấy bữa nay tại Sài Gòn ngày nào cũng âm u mưa hết. Thì hôm nay thì mình sẽ tới đây và chia sẻ cho mọi người về quán lẩu của ông bà Sáu mọi người, ở địa chỉ là đường Cách Mạng tháng 8 đối diện với công viên Lê Riêng đó, trong hẻm thôi. Mọi người thấy cái xe như thế này, có một bà rất là lớn tuổi mọi người. Này mọi người thấy cái xe lẩu bò như thế này, ôi bé bé xinh xinh, và bà đang đứng đó. Chắc mình phải nhờ bà chia sẻ một vài thành phần và giá cả ở đây cho người tham khảo trước khi mình quyết định mình tới quán lẩu bò rất là nổi tiếng ở gần Cách Mạng tháng 8 này nha. Bà rất là dễ thương mọi người nha. Đó. Thịt bò nạc. Bò nạm hả bà ha? Nạm. Bà cắt ra hết rồi. Cắt ra hết luôn. Bây giờ giờ mình cũng còn để đây nữa luôn này. Mình còn chưa có cắt ra. Dạ. Rồi nạm rồi lưỡi. Lưỡi là cái này. Lưỡi nè. Rồi là tim. Dạ, tim. Rồi là gân. Dạ. Rồi là mã. Tại vì cái mã mình sắc ra luôn. Đây mấy cái mã này. Đó. Mã mình sắc ra rồi để tại vì khách vô đông đâu con là không làm kịp. Dạ. Có tim là bà chưa cắt ra thôi. Tim bạn còn cắt sẵn đây này. Còn mở luôn. Đó. Dạ. Đây còn luôn. Dạ. Đó. Ở đây là lá sắt. Đây là lá sắt. Trời, một cái xe nhỏ mà con thấy cũng đầy đủ hết luôn ha. Rồi còn gì nữa không bà ha? Vậy là xong rồi đó. Còn ở đây là tàu hũ kia mình bỏ lên. Là dưới đây. Tàu hũ kia mình bỏ lên trên cái lẩu á. Dạ, rồi đây là nấm. Rồi là đây là đồ bắp. Dạ. Đây là củ môn. Dạ. Rồi đây là rau để mình bỏ lên. Dạ. Rồi trên này là gân. Lỗ tai đồ này. Đó, gân lỗ tai nữa đó. Một cái lẩu mà đầy đủ hết là bao nhiêu bà ha? Là 140. 140. Là nó sẽ có bao nhiêu loại bà? Rồi hai loại đó, một loại 140, một loại là 170. 170 là nó sẽ nhiều hơn. Là nhiều hơn mà 4-5 người. Dạ, 5 người ăn. 5 người ăn. Còn 140 thì 3 người, 2 người ai tùy. Dạ. Cái này là bà bán từ mấy giờ tới mấy giờ? Bà bán từ coi như là 5 giờ rưỡi mà bán tới 9 giờ. Dạ, 5 giờ rưỡi. 9 giờ. Dạ. Bà bán có mấy tiếng buổi chiều thôi. Dạ. Ở đây là bà bán được lâu chưa ha? 38 năm rồi. Thôi 38 năm. Lúc trước là mình có bán ở đâu không? Bán đấy đấy. Cũng là bán cái dọc vậy thôi đó. Dạ. Còn nước leo là mình ở đây bà ha? Dạ, đây là bên ở đây. Nước leo này là mình cái nồi lớn mình sẽ cho qua những cái nồi nhỏ này. Đó cho nồi sôi. Nồi sôi xong rồi mình bị bỏ là. Con thấy ở đặc biệt ở đây là bà sử dụng bằng bếp than củi. Than củi thôi à. Rồi cái nồi cũng bằng này là bằng đất luôn. Bằng đất luôn. Nhìn dễ thương quá. Tại vì ai của ta cũng khoái vậy đó. Dạ. Ta nói là ba bạn vậy là người ta thích, chứ ta cũng thích đây là cái nồi luôn. Bà bán vậy mà khách đông tối mình làm kịp không? Một khi không kịp á, đóng bữa là ngồi đây này mà ra tới đây luôn. Tại vì con thấy hang là khách tới là mình mới nhúm hả bà ha? Trời ơi, khi làm cô kịp đâu, chạy cỡ 7 giờ là khách dữ lắm. Dạ. Đó. Đúng nhà làm không đó. Đây cái thang. Cái thang này khách mới ăn xong rồi. Mới ăn xong đó. Dạ. Cái này mà đợi nhúm than cũng khá lâu rồi ha. Khá lâu, phải quạt có đi này, phải quạt vậy này có thấy không? Đó. Khổ không? Làm này bao nhiêu tuổi rồi? Dạ ba 70 rồi. Còn ông thì 75. Là quán lẩu này là có tên là ông bà già. Ông bà già. Dạ. Ông bà già Sáu, bà Sáu, ông Sáu. 38 gần 2 năm. Ở đây đưa một gái. Rồi cái xe nhỏ nhỏ như thế này em thấy rất là dễ thương luôn. Dạ. Cái du đó. Cái này là mình cắt thịt nạm đúng không ha? Đây nạm nữa đó. Dạ. Cắt nạm nữa. Cái đợi khách tới thì chắc không kịp luôn. Khách tới là bóc ra thôi. Dạ. Mấy anh chị kia là con của mình luôn hả bà ha? Hai đứa đó, đứa trai đứa gái đó. Trời, bà hết miếng thịt to vậy luôn ha? Vậy đó đó. Dày cui.
ta ăn ta nói ngon. Dạ. Trời ơi. Dạ, bà sẽ sắc cái nạm trước. Sắc cái nạm trước này. Dạ. Rồi là sắc cái sắc đấy. Ồ. Nhìn hấp dẫn ghê. Tim hả? Dạ, tới tim. Đứng ngay cái tủ của bà là thơm mùi bò nồng nặc luôn. Bò không à? Dạ. Tính ra bà bán mà cái lẩu bò mà gần 40 năm là lâu đời lắm ở Sài Gòn hả bà? Bao bạn hồi nữa cứ bạn lục lê đường vậy thôi đó Dạ. con. Cho bà. Lúc đầu là bà bán là nồi đất vậy luôn. Nồi đất từ đầu lên dưới cùng nồi đất này. Dạng thì cũng trên đất. Dạ. Diện đất hết á, chứ không có bởi mấy đứa nó ăn này. Trời ơi, con thích ăn của bà là đồ sứa. Dạ. Đồ cô à. Bà dư quá. Rồi giờ Hồi lúc đầu là những cái thành phần nồi lẩu của bà là giống như vậy không? dạ như vậy á. Giống như vậy luôn. Như vậy. Vậy là lúc đầu bà bán là bao nhiêu một cái lẩu? Hồi đó bạn thì 140, 120. 120. Không, hồi xưa Hồi thì xưa rẻ. luôn á, bà mới ra ra bán. Có mấy ngàn à. Dạ. 3 ngàn, 3.500. Lâu lắm. 3 ngàn rồi sau lên 3.500. Dạ. 3.500 rồi lên 4 ngàn. Dạ. Rồi 6 nữa 5 ngàn. Dạ. Rồi 6 nữa là 7. Cứ lên từng đợt vậy thôi. Bà lên 140 này lâu chưa? Còn cái 140 đây là mới lên năm vừa rồi. Dạ. Năm vừa rồi là 140 với 170. Dạ. Còn năm ngoái thì 120. Dạ. Đó là một ngoái thôi, còn ngoái là 120 là không có lên về cả 120 thôi. Tại vì đồ giờ mắc quá. Tôi thấy chiếc xe nó bé bé xinh xinh như thế này, bà cắt rồi thịt nằm ở trên này luôn. Đường không cho bỏ. Dạ. Chặt đường. Cũng hơi chặt quá hả? Chặt đường. Dạ. Ta thấy mình này nọ ta cho mình để vậy. Nhiều sắc lưỡi ha con. Dạ, rồi tới lưỡi. Nguyên cái lưỡi luôn. Lưỡi luôn. Quán bà là khoảng mấy giờ là đông khách ha? Cỡ 7 giờ con. Dạ. 7 giờ là khách đông lắm. Mà tôi lắm, có khi ta ngồi ta đợi 15 phút, 10 phút mua về cũng vậy nữa, tại tôi lắm. Ăn quen rồi đó, rồi người ta thích. Cùng người tới ăn mà con biết là hồi chưa mới bồ bịch thôi. Dạ. Mà giờ ta xuống da rồi đó. Nó lùn xuống lùn da rồi đó. Dạ, là vẫn còn nhớ tới quán lẩu này. Bao cắt là sắt nó đâu. Cái này là gì bà ha? Lá sắt. Lá sắt. Lá sắt. Đấy. Rồi bằng đất con người rất là dễ thương nha. Dạ 5 giờ là có. Làm từ nồi vậy hả bà ha? Dạ. Dạ. Nếu mà làm từ đò vậy mà khách mà vô đông mọi người là mình nghĩ là nó vô đông sẽ làm không kịp luôn mọi người. Nếu mà anh chị các bạn mà có chờ đợi lâu thì cũng thông cảm nha. Wow, trời. Nấm củ mọi người. Rồi đây là nạm nè. Dạ. Rồi nơi đây là sắt nè. Dạ. Là sắt nè. Rồi nơi đây là mã nè. Dạ. Là sắt má. Mã ở đây là bột tự nè. Đây là có 2 bài lạc.
Kho tử. Rồi đây là lưỡi. Dạ. Lưỡi. Đây là tim. Dạ tim mọi người ơi. Một cái lẩu 140 bà ha. 140, cái lẩu là 140. Dạ. Còn đây là gân. Gân. Đây là gân nó ngon. Dạ. Gân. Rồi 140 mà con thấy thịt nó đầy cái tô luôn rồi. Vậy đó. Đây là có việc luộc tay. Dạ. Gân luộc tay rồi đó ha. Nhiều quá. Đó đó. Đó. Còn gì nữa không bà? Đây cái xuồng này. Đây là xuồng. Dạ, sụn nữa. Cái xuồng. Dạ rồi. Xong rồi chị cho vào nồi lẩu bà ha. Wow. Đó, quy trình làm lẩu như thế này mình đã chia sẻ cho mọi người. Chăm thêm nước thêm. Tàu hũ kỳ vật. Ủa con tưởng là bà sẽ đem cái nồi than ra ngoài trước chứ. Không. Dạ. Dạ. Cho nằm lên rồi cho một xí nữa. Và cho nằm lên này. Dạ. Wow. Nằm lên này rồi lên xí này. Trời ơi, đầy luôn bà ơi. Rồi lại đập đầy đắp lại này. Dạ. Khi nào thì mình đem ra bàn được bà? Bây giờ là bắt đầu bà xôi bà bưng lên, bưng lên này. Ôi, bà quạt này. Dạ. Bởi khách có đóng mà bị quạt vậy á con. Dạ. Trời ơi quạt. Bưng lên thôi, quạt dạ. xong là bưng lên thôi. Bây giờ làm mà con đừng làm phải đi cực lắm. Dạ. Con thấy một cái lẩu mà bà làm khá mất nó tốn nhiều thời gian mình ha. Dạ. Thời gian lắm. Rồi bởi cái vậy ai nó cũng thích ăn. Ta đòi ăn cái lẩu nó ngon. Dạ. Cái nồi đất cái nó ngon, con cái nồi mà nồi ấy nó ngon. Đó. Thời gian nó nhiều lắm. Dạ. Hồi xưa là ba cùng bạn mà cũng lê đường vậy thôi. Dạ. Lê đường vậy thôi. Chiều là ngồi ra tới đây luôn. Dạ. 7 giờ là gọi tới đây luôn không ạ? Khách nó đông lắm. Dạ. Tới nó quen rồi. Giờ là vô là người xe ra đây ngồi, vô là người xe ra đây ngồi thôi. Dạ. Rồi cảm ơn anh. Bò. Đó, ở ngoài thì là bà đã làm nóng và làm sôi, bà sẽ đem vào mọi người thấy. Con 140 tao một hoành đáng luôn. Có rau nè, 2 dắt mì, đậu hũ ki. Đó, đậu hũ non này, đậu hũ non nè. Có chao mọi người, sa tế. Còn biết mì này là có tính tiền thêm hay không nữa nè. Đó, 140 thôi. Mà mình thấy là thịt là lên đầy vung luôn. Mình thấy có anh này là con của bà Sáu ra phụ mọi người. Mình rất là bất ngờ là mình vừa tới khoảng tầm 15-20 phút thôi mà không biết người ở đâu kéo tới quá trời luôn. Đây, mọi người thấy xem hồi nãy đó mình vừa quay là khoảng 5 giờ mấy, là bây giờ 6 giờ rồi, quá trời đông luôn. Mình có thể ngồi ở đây tại vì ở đây là mình có thể ngắm được trời luôn, rất là mát mẻ ha. Mình thấy là chuẩn bị than từ lẩu ra như thế này mọi người. Dạ. Cái này chắc mấy bạn tới lâu thì cũng thông cảm nha. Đây làm từ lò. Đây mọi người thấy nó gần như là hết bàn rồi, chỉ còn một cái bàn ở đầu bàn này thế này thôi. Bà Sáu mọi người nha. Mình sẽ sang từ cái nồi nước lèo lớn kia, nước lẩu lớn. Mình sẽ sang từ cái nồi nước lẩu lớn theo qua những cái nồi nhỏ như thế này. Wow.
như vậy biết chừng nào mà hết cái đậu mọi người. Đó mọi người thấy cái chị đó đi châm nước thêm vào, chị rất là dễ thương mọi người. Tầm 6 đi châm nước mọi người ơi. Theo như bà Sáu chia sẻ mọi người thì cái vị trí này không có chỗ để xe, nên mọi người chịu khó là vào thẳng vào bên trong hẻm luôn, sẽ có một cái bãi giữ xe riêng. Nên cái bãi đó thì mình không biết là bao nhiêu tiền nữa, tại vì xe mình là để phía trước. Bãi giữ xe đó thì tốn tiền mọi người ha. Lẩu này cũng tương đối rẻ mà. Mình ăn cũng nhiều lần rồi. Từ thì 1 tháng ăn 50 lần. Không, chắc cũng khoảng 2 tháng mới quay lại thôi chứ không có ăn gì. Mình một cái phần lẩu là 140 á, thì mình đánh giá thì có nó phù hợp với chất lượng với giá cả hay không ha? Được ạ. Thịt cũng nhiều, cái vị nó cũng ok, cái nước chao của nó ngon. Mình tên gì bạn ha? Tên Linh. Rồi, cảm ơn bạn Linh nhiều. Dạ. Và mọi người thấy hấp dẫn chưa? Khói bung lên rất là hấp dẫn, thơm tho ở đây. Quán này cực kỳ dễ thương mọi người, rất có nhiều chi tiết để mình chia sẻ đến mọi người luôn á. Rồi thấy hai cái chén này dễ thương không? Trời ơi, chén này chén sành sứ nè. Giống hồi xưa mà ăn cơm á. Hồi xưa ăn cơm bằng cái chén này. Lâu lắm rồi mình mới thấy lại. Wow, đã chưa? Đây. Cái chung chao cũng vậy luôn. Hấp dẫn chưa? Ở trên cái bàn mọi người thấy trên cái bàn của mình là đã bao gồm là 140 cho một cái nồi lẩu ông bà Sáu nha. Đó. Gồm có đậu hũ non, rau, 2 dắt mì và một gói mì nữa. Gói mì gì đây? Mì tôm. Và mình thấy một điều rất là đặc biệt nữa là có một ca trà đá nữa. Hầu như bàn nào cũng có một cái ca trà đá như thế này luôn. Hay thiệt. Hay ống hút. Rồi đây. Chia sẻ thêm. Nếu mà mọi người muốn ăn thêm á, một cái dĩa phở 10.000, một cái dĩa đậu hũ ki 10.000. Đó, để qua bên đi. Mình không biết ngon hay không, nhưng mà mình thấy cái không gian bán của người rất là thoải mái luôn. Mình ngồi ở trên vỉa hè như thế này, mình ngồi ở ngoài trời như thế này rất là mát, và những cái đồ vật á rất là dễ thương, cổ. Để lại cho soi miếng nữa đó. Đặc biệt nếu mà mình thấy nếu mà đi tới một lượt đông á, thì bà làm chuẩn bị than á, mình chờ nó không kịp. Nhưng mà mình tới mà đợi lâu thì cũng không cảm nha. Mình rất là bất ngờ luôn. Con lẩu cái bé xinh tồn tại ở quận 3 lâu đời cực kỳ. Rồi nó nhiều quá, uống miếng nước mọi người ơi. Thưởng thức. Mình sẽ bỏ bì vào đi. Mình nghĩ là cái lẩu này chứ chắc khoảng tầm trên 3 người ăn á. Tại vì hồi nãy mọi người thấy không, thịt đó bà cho quá trời luôn nè, thịt nạm nè, và miếng này nó to đùng. Sài Gòn mấy bữa nay trời ui thế này ăn lẩu thì quá tuyệt vời mọi người ơi. Cái nguyên liệu thì mọi người xem lại, để lấy cái giá đi. Nguyên liệu á, thì mọi người xem lại cái đoạn mà nãy bà chia sẻ nha. Ông bà Sáu. Mọi người có thể tìm là quán lẩu cách mạng tháng 8 616, hoặc là quán lẩu ông bà Sáu. Rồi quá trời luôn mọi người ơi. Mình đụng tới đâu là thịt tới đó luôn nè, nói thiệt mọi người á. Đụng tới đâu là thịt tới đó nè, thịt nó lên. Ok. Quán bây giờ rất là đông luôn. Đây. Một cái chén chao với sa tế rất là mịn nha.
Trời, chào ngọt ngọt nha. Đây cái lưỡi nè. Mình thấy có nhiều chỗ người ta sắc mỏng lắm, nhưng mà ở đây á, kiểu như bà thợ sẵn á, sắc miếng nào thấy to đùng à. Đó. Ủa ngon quá, giòn sần sật luôn á. Bây giờ mình sẽ tới ăn cái ồ đảo quá, miếng này tạm à, dày cua luôn. Tôi thấy là biết mà trên là còn nồi đất mà còn bếp than nữa, lửa nó rất là nóng nha. Wow, ăn miếng mì này. Thực sự là đến mình quay clip đến bây giờ thì mình chưa thấy là cái điều gì mà không hài lòng về quán lẩu bò của ông bà Sáu ở đây. Tại vì mình đến lần đầu tiên, mình cũng chưa có phát hiện nhiều điều gì. Nên chị các bạn đã từng ăn ở đây thì để lại phần bình luận bên dưới nha. Quá rất là dễ thương. Hồi nãy mình chưa có tiếp xúc với ông Sáu như thế nào, chứ bà Sáu thì cực kỳ dễ thương mọi người. Ăn mọi người nói nhiều quá. Wow. Nóng quá, mình muốn ăn nhiều, ăn mặn cũng đừng nữa, quá nóng luôn. Để ăn hết cái miếng mì này không nó nở. Wow. Trời, nóng quá mọi người. Chưa ăn rau nữa, tại vì mình ăn để cho nó lưng bớt để mình bỏ rau vào á. Wow. Quá dễ thương, quá ngon mọi người. Cái nữa này ha. Wow. Một trong những quán lẩu á top ngon ở Sài Gòn mình đã từng ăn nha. Đó, đậu hũ non bà. Ôi trời, nó văng mọi người nhớ cẩn thận, tại vì rất là nóng. Ủa bàn nào là hết là mình chăm như vậy hả chị? Coi như có hết rồi. Trời. Cảm ơn chị. Dạ quá dễ thương. Không cần phải kêu. Dạ không cần phải kêu, có hết nước là mình chăm vào. Quá tuyệt vời rồi, tính ăn lưng với để ba rau vào vậy là không thể ngờ mọi người, một cái động tác nhỏ thôi. Thì theo chị chia sẻ là không cần phải kêu và sẽ có người lại chăm nước cho mình. Rồi thì tại đây mình ăn cũng được, chắc cũng được xíu rồi đó. Thêm miếng nữa đi. Ngon quá. Bây giờ nước nó lưng lên một tí, mình sẽ cho rau vào. Nước lẩu ở đây mọi người, nêm nếm vị đậm đà, rất là hợp khẩu vị với mình. Còn về chất lượng thịt đó, tương đối nhiều luôn á. 140 ở đường Cách Mạng tháng 8 này. Đó, mình còn có dĩa đậu hũ kỳ nữa nè. Okay. Rồi thêm một cái dắt mì và gói mì nữa nè mọi người ha. Quá tuyệt vời luôn. Thì trong video hôm nay thì mình cũng chia sẻ sơ qua một cái quán lẩu bò ông bà Sáu ở đường Cách Mạng tháng 8, hãng 616. Cũng gần 40 năm rồi, bán lẩu bò 40 năm, cực kỳ nổi tiếng tại quận 3 này. Nên cho các bạn mình có yêu thích món lẩu bò, mà yêu thích món lẩu bò và sự dễ thương của bà Sáu thôi, tại vì mình chưa tiếp xúc với ông Sáu coi như thế nào, thì mình có thể ghé qua đây từ địa chỉ thời gian là từ 5 giờ chiều chắc khoảng từ 9 giờ là hết đó. Và
nếu mà mọi người tới mà đợi lâu á thì chắc mong mọi người thông cảm, tại mình thấy là bà Sáu đã làm than là từ người ta than củi mà còn nồi đất làm rất là lâu. Mình nghĩ sẽ là cái khuyết điểm lớn nhất ở đây, cũng là ưu điểm lớn luôn, rất dễ thương. Nhưng mà mình không nói, chắc chị phải chăm thêm nước cho mình nữa mọi người, thêm mì ăn chắc tới khuya luôn. Mọi người mình đã ăn hết rồi, mọi người thấy còn nước nè đó. Và đặc biệt than thì khi mình ăn xong thì than nó vẫn còn đỏ lửa như thế này. Wow, quá tuyệt vời mọi người. Nếu thấy video hay, hữu ích, nhớ đăng ký kênh để mình có thể nhận được nhiều video giá trị hơn, và đừng quên nhấn vào nút cái chuông bên cạnh nút đăng ký. Còn bây giờ thì xin bye bye và hẹn gặp lại mọi người vào những video tiếp theo. Xin bye bye.